Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Mod Game. Video hôm nay được thực hiện dưới sự tài trợ của Castro Power One, nhãn hiệu dầu nhất hàng đầu thế giới. Sau những ngày thi đấu căng thẳng, giải đấu League of Power One đã chính thức khép lại với chức vô địch dành cho 5TL. Đây quả thực là một sự kiện thú vị và là một sân chơi bổ ích dành cho người hâm mộ thể thao điện tử nói chung và tựa game Liên minh huyền thoại nói riêng. Một lần nữa cảm ơn nhãn hàng dầu nhất toàn cầu Castro Power One đã tiếp tục truyền lửa, củng cố tinh thần thể thao qua hoạt động giải cộng đồng League of Power One. Các bạn hãy tiếp tục chờ đợi những giải đấu mới với sự tài trợ của Castro Power One trong tương lai nha. Thực ra đây có thể là một bản top gì đó như thường lệ, nhưng mà như thế thì hơi nhàm chán. Nhân tiện Mọt vừa đọc qua một bài viết khá lạ, nói về một nhóm khảo sát đã làm một hành động rất là khó giải thích. Không, họ không có làm cái việc bậy bạ mà bạn đang tưởng tượng đâu. Bạn thật là đen tối. Số là nhóm này đã lập một bảng lương cho các nhân vật game theo hai nhóm đối tượng bao gồm lương cao ngất ngưỡng và lương bèo bọt nhất. Tuy nhiên là không phải game nào cũng tiết lộ cụ thể mức thu nhập của các nhân vật. Thế nên nhóm nghiên cứu đã dùng cách dò ra công việc chính thức của đám này, rồi so nó với bảng trung bình lương của công việc tương tự ngoài đời thật. Thế là chúng ta có bảng xếp hạng các tổng tài triệu đô cùng đám khố rách áo ôm, lương không đủ uống xì tinh dâu với ăn mì gói, nhưng vẫn phải đi cứu thế giới nha. Đừng tưởng là nhân vật game thì thoát khỏi cảnh phải cày việc lãnh lương nha. Có giải cứu thế giới mỗi ngày đi chăng nữa thì cũng phải chờ tinh tinh mỗi tháng nhai thôi. Con nhện nhỏ Peter Parker hẳn là kẻ thấu hiểu nỗi đau này nhất. Tuy nhiên đây là bảng tính lương, tức là khoản chi trả chính thức của công ty, mang danh nghĩa là lương bổng trao trả theo năm. Nó chưa xét đến lậu, vốn là các thu nhập phụ nhưng thường là cao hơn cả lương đối với các cá nhân thành đạt. Thế nên đừng thắc mắc tại sao cái đám khố rách áo ôm xét về mức lương vẫn có thể sống phầy phầy mà không lo ngại gì. Như thường lệ, nhà giàu đi trước, đừng khó chịu, vì tôi cũng khó chịu như bạn, nhưng mà biết làm sao. Vì khi tôi sinh ra đã mang kiếp con nhà nghèo. Chưa kể, lý trí của bạn có thể phản đối, nhưng trái tim thì luôn muốn biết thu nhập của mấy tay nhà giàu đúng không? Get go! Đầu tiên là các tổng tài, bao gồm các bạn đã biết gì chưa? Sau một thời gian ấp ủ và chờ đợi, Digipal New World và Digipal Legends Beta sẽ chính thức ra mắt vào ngày 23 tháng 5 và 31 tháng 5 sắp tới. Hãy đánh dấu ngay lịch để trở thành những nhà thám hiểm đầu tiên khám phá thế giới này nha. Truy cập digipal.io để có ngay những thông tin mới nhất nha. Phú hào Handsome Jack 10 tỷ đồng một năm. CEO vốn là một chức vụ cao, nhưng với Handsome Jack thì nó là một thứ còn mạnh mẽ hơn nữa. Trong thế giới của Borderlands, gã Jack đẹp trai này là CEO của tập đoàn vũ khí liên hành tinh Hyperion. Nó chắc chắn phải lớn hơn một công ty cà tàng trên trái đất nhiều. Đặc biệt hơn là Jack có được tất cả từ nỗ lực của bản thân. Nói cách khác, hắn là tỷ phú tự thân. Wow! Là một anti-hero và sau này là phản diện, Jack khởi đầu sự nghiệp với vai trò một lập trình viên quèn của tập đoàn Hyperion. Với tài trí, sự gian manh và cơ hội ập đến giúp hắn leo lên chức chỉ huy trạm không gian Helios do Hyperion đặt tại mặt trăng, Pandora. Rồi từ đó khám phá ra kho báu thượng cổ của một người ngoài hành tinh cất giấu trên đó. Với công trạng này, hắn leo lên chức CEO rồi trở thành một kẻ tàn độc bất chấp thủ đoạn để tìm kiếm quyền lực và trả thù những kẻ từng phản bội hắn. Với một kẻ như Jack, lương CEO chỉ là một thủ tục cho có. Tài sản thực sự của hắn là quyền lực của một CEO tập đoàn công nghiệp vũ khí. Hắn có thể dùng tiền của tập đoàn làm bất cứ thứ gì hắn muốn, bao gồm cả xây một sòng bạc to bằng một trạm không gian và giấu bên trong lõi nó một nhà máy sản xuất robot chiến tranh quy mô lớn đủ để làm ra một đội quân đánh chiếm cả thiên hạ. Chiến binh Solid Snake 3,25 tỷ đồng một năm. Nếu kẻ xếp đầu tiên trong danh sách lương cao là một tên phản diện khiến bạn cảm thấy bất mãn thì người xếp thứ hai có thể khiến bạn cảm thấy yên tâm hơn một chút. Solid Snake là một chiến binh đặc công có số phận bi tráng trong series Metal Gear Solid của Konami. Được sinh ra như một phiên bản vô tính của người anh hùng Big Boss, Solid Snake cùng các tạo vật anh em là Liquid Snake và Solid Dust Snake được huấn luyện để trở thành những chiến binh tinh nhuệ kế tục hình ảnh của huyền thoại của người mà mình được thừa hưởng nguồn gen. Tuy nhiên dòng đời đưa đẩy đã khiến Solid Snake đối đầu với nhiều kẻ địch khác nhau, kể cả chính Big Boss và một thể thân khác của Big Boss là Venom Snake.
Đến cuối cùng thì Solid Snake là người chiến thắng, nhưng sau đó quyết định giã từ vũ khí sống những ngày còn lại như một người ẩn dật. Với một chiến binh đặc công như Solid Snake, chuyện lương cao chắc cũng có nhiều người đoán ra. Nhưng cái mà người ta thắc mắc là chuyện anh ta xài nó như thế nào. Tất nhiên là không phải các loại ăn chơi hút hít vì nó làm ảnh hưởng đến sức khỏe và thể lực. Với người lính thì đó là hai thứ không thể bị tổn thất, vì thiếu nó họ dễ mất mạng trên chiến trường. Có thể đó là các khoản đầu tư để đặt các kho vũ khí cất giấu rải rác khắp thế giới như trong phim, mua các vũ khí trang bị xịn, hay một căn nhà bình dị để rút về ở ẩn khi cần thiết. Cũng có thể giống như các đại hiệp võ lâm, đi ngao du khắp nơi, đói thì vào quán giống nhạc hồ. Tiểu nhị, cho một cân thịt bò và giò nữ nhi hồng. Tiến sĩ Albert Wesker, 2,7 tỷ đồng một năm. Đây là ca đau đầu nhất trong đám nhà giàu ha. Không phải vì lão Wesker kia là phản diện trong series Resident Evil, mà thực ra hắn không hẳn là lãnh lương của nhà vi trùng học một cách nghiêm túc. Bản CV của hắn là một mớ hỗn độn nghề nghiệp. Sinh ra và lớn lên với quá khứ bị lãng quên, Albert Wesker được đưa vào chương trình đào tạo đặc biệt nhằm tìm ra những nhân tài thích hợp cho nhân loại. Tất cả những đứa trẻ theo chương trình đều được mang họ Wesker như một bí danh, và Albert là kẻ xuất sắc nhất trong số đó. Được tài trợ chi phí ăn học cộng thêm tài năng thiên bẩm nên hắn tốt nghiệp đại học khoa vi trùng ở hạng ưu và được nhận vào làm tại Umbrella. Bên ngoài thì đây là một tập đoàn dược phẩm, nhưng thực ra nó là một tổ chức nghiên cứu vũ khí sinh học. Sau khi tham gia nhiều nghiên cứu tuyệt mật của Umbrella, Wesker chuyển sang phòng tình báo của tập đoàn và sau đó nghỉ việc gia nhập quân đội Mỹ làm gián điệp. Với bộ hồ sơ xuất sắc về mảng vi trùng học, hắn ta nhanh chóng được tuyển mộ vào các dự án vũ khí sinh học của quân đội và thực hiện xuất sắc vai trò gián điệp của mình cho Umbrella. Vài năm sau, Wesker được chuyển về làm việc cho đội đặc nhiệm STARS của sở cảnh sát thành phố Raccoon với chức vụ chỉ huy. Sau sự kiện ở Spencer Mansions, hắn bị lộ mặt và trốn chạy, rồi làm việc cho một số bên giấu mặt tiếp tục tham gia gieo rắc virus khắp nơi qua những âm mưu khác nhau. Hắn cũng cải tiến bản thân bằng cách sử dụng các chế phẩm từ virus để biến mình thành siêu nhân. Tuy nhiên cuối cùng Wesker lại bị các đồng đội cũ của Star hạ gục cuối Resident Evil 5. Có thể kể sơ qua các nghề mà Wesker đã làm, bao gồm nhà vi trùng học, lính đặc nhiệm, kẻ bán thông tin, chỉ huy mạng lưới gián điệp, buôn bán vũ khí sinh học. Mức lương thực sự của Wesker có lẽ khủng hơn nhiều so với mức thống kê bên trên, nhưng chính xác là bao nhiêu thì không thể biết được. Wesker đã chết và tôi cũng chưa có cơ hội gặp kế toán của hắn để hỏi. Không biết hắn có đóng thuế thu nhập đầy đủ không nữa. Chuyên viên Gordon Freeman, 2,12 tỷ đồng một năm. Gordon Freeman là một trong những trường hợp kinh điển của nhà giàu sụp đổ vì thời cuộc. Mức lương của một nhà khoa học tham gia dự án nghiên cứu ở mức chuyên viên không hề thấp. Tuy nhiên, sự cố trong phòng thí nghiệm dẫn đến thảm họa chính trong game Half-Life đã thay đổi cuộc đời và cả hệ lương bổng của Gordon Freeman một cách vĩnh viễn theo hướng mà đồng Luna đã đi. Khi sự cố xảy ra, các sinh vật ngoài hành tinh tràn vào khu thí nghiệm Black Mesa, kéo theo đó là sự chú ý của đế chế Combine đến nền văn minh trái đất, cũng là lúc Gordon chính thức ngừng lãnh lương. Vì cái dự án anh ta làm việc đã tàn nát, kéo theo cả hệ thống lương bổng đãi ngộ và bảo hiểm xã hội. Chuỗi ngày sau đó là địa ngục khi anh phải trải qua một thời gian dài chiến đấu để sinh tồn và khắc phục thảm họa của cuộc thí nghiệm. Những tưởng sẽ yên ổn, không ngờ anh lại bị một gã lạ mặt dụ làm công việc mới, rồi sau đó cho ngủ đông đến thời điểm thích hợp để sử dụng. Gã lạ mặt G-Man cũng cáo già thuộc loại chí cao vô thượng trong làng HR và tuyển dụng khi đặt con mồi vào chỗ phải quyết định nhanh mà không cần thỏa thuận lương. Chính vì vậy Gordon Freeman phải tiếp tục bán mạng chiến đấu sau đó trong tình trạng không hề được trả đồng lương nào. Mặc dù vậy, Gordon Freeman vẫn cho thấy mình là một nhân sự đắt giá. Tài năng của anh đã được các nhóm khác nhìn thấy và anh bị cướp khỏi tay G-Man để chuyển sang làm việc cho pháp nhân mới. Và nhà Alice vẫn không nhắc gì đến thù lao. Chỉ có mỗi cô gái dùng nhan sắc của mình để tạo thiện cảm và giữ chân ông khoa học gia, vừa già vừa nghèo, lại có nguy cơ mắc PTSD. Có giàu ắt có nghèo, tiếp theo là những tay cùng khổ. Pacman, 480 triệu đồng một năm. Thật sự thì Mò không biết nhóm nghiên cứu này đào đâu ra cái nghề nghiệp của Pacman nữa. Nhưng thôi, chúng ta hãy bỏ ra một phút mặc niệm... không, chiêm ngưỡng dung nhan của kẻ lãnh lương nghèo khổ nhất trong làng game. Nhìn đúng nghèo phải không? Với mức lương 480 triệu đồng mỗi năm, chia ra là 80 triệu một tháng. Tính theo mức Việt Nam á, thì to đó. Nhưng mà nếu tính theo nơi mà gã này sinh sống là Mỹ hoặc Nhật á, thì nó thuộc dạng bình dân. Đã thế, theo hồ sơ của cảnh sát, hắn cũng có một vợ là Miss Pacman, cùng hai con là Baby Pacman và Junior Pacman. Thử nghĩ,
Một người trụ cột gia đình với mức lương bình dân, nuôi một nhà 4 miệng ăn thì cũng quá khổ hay không? Thế nên chẳng có gì lạ khi Parkman chấp nhận công việc rất nguy hiểm là bảo vệ ca đêm để vờn nhau với bọn ma và ăn các hạt màu vàng lấy sức. Thỉnh thoảng ăn trúng thuốc bếp gì đó, bỗng dưng lên cơn, đuổi bắt bọn ma chí chết cho tới lúc thuốc hết tác dụng. Để có thể có thêm thu nhập trang trải cuộc sống, Parkman phải tìm thêm nguồn kinh tế ngoài lương bổng. Chính vì vậy, sự xuất hiện của nhân vật này trong 2 phần phim Pixel và Wreck-It Ralph có thể mang về cho anh chàng bảo vệ nghèo này thêm một ít cát xê nữa. Thật là tội cho người đàn ông ấy. Hiệp sĩ Link, 593 triệu đồng một năm. Vẫn là meme cũ, người hiệp sĩ trong series Legend of Zelda không phải tên Zelda mà tên Link. Do cơ cấu rối rắm của series này mà Link và Zelda không phải là hai người cụ thể mà là hai thực thể trùng sinh liên tục có cơ duyên gặp nhau từng thời điểm cụ thể trong dòng thời gian. Zelda vẫn sẽ là công chúa pháp sư đầy tài phép, trong khi hiệp sĩ Link có thể là bất cứ chủng tộc nào, từ con người đến người tí hon, người lùn, elf. Trách nhiệm chính của Link là tìm cách lấy được sức mạnh Triforce và tiêu diệt thế lực ác ma, cứu thế giới với sự giúp đỡ của công chúa Zelda. Cũng giống như các đại hiệp võ lâm, người ta không rõ Link thu nhập như thế nào và nghề hiệp sĩ này được ai trả lương. Chỉ biết rằng qua trải nghiệm game, người ta thấy hắn đi nhặt lá đáo mờ, mở rương khui hòm để nhặt tiền hoặc gom đồ bán ve chai đậu Nhật. Không biết nhờ danh hiệu hiệp sĩ hay là có thủ sẵn sổ hộ nghèo đã cho Link được quyền lợi đặc biệt, đó là có thể vào bất cứ ngôi nhà nào, lục tung hòm rương, đập hết chai lọ, gà chó không tha, cốt để gom được ít tiền đi mua sắm đồ đạc. Có thể nói, Link là một hiệp sĩ không chỉ lãng du trong thiên hạ mà còn lãng du theo dòng thời gian qua các đời trùng sinh. Điều đó có nghĩa là không căn nhà nào ở thời đại nào là có thể an toàn với trò lục lọi lấy đồ của anh chàng hiệp sĩ này. Lần cuối cùng chúng ta nghe về anh ta là anh ta đang lãng du trong thế giới Breath of the Wild rộng mở, nhưng vẫn không biết được ai đã phát lương hàng tháng cho anh ta, dù là một mức lương rẻ mà so với công lao của một anh hùng cứu thế giới Hyrule và nghề buôn đồ cũ không rõ nguồn gốc. Trẻ trâu Cloud Strife, 600 triệu đồng một năm. Tôi không biết nhóm nghiên cứu có nhầm giữa Private First Class Soldier, hàm binh nhất trong quân đội, với cái mà Cloud tự xưng là First Class Soldier, chiến binh tinh anh hạng nhất trong đội quân tinh nhuệ Soldier hay không. Nhưng có vẻ hàm binh nhất là khá phù hợp với tư liệu thật về Cloud. Đó là anh nói dối về việc mình gia nhập Soldier, trong khi thật sự là anh bị đánh rớt rồi sau đó gia nhập quân đội như một lính cấp thấp bình thường. Tuy nhiên nói đến vừa khổ vừa bần thì có lẽ Last Strife là hạng nhất rồi. Từ bé ôm ước mơ trở thành một chiến binh anh dũng, quyết tâm đăng ký tuyển vào Soldier với hình ảnh ngầu lòi khỏi phải bàn. Nhưng rồi mộng vỡ, phải đi làm lính quèn, sau đó lại vướng vào rắc rối. Cuối cùng phải bỏ cả nghiệp lính, mang theo vết thương chiến tranh và chứng mất trí nhớ quay về. Không còn gì trong tay, làng cũ cũng bị đốt. Cloud đành phải làm lính đánh thuê kiếm tiền đậu Nhật, rồi tiếp tục gặp thêm rắc rối khác khi nhận tiền làm việc cho đám phiến quân Avalanche, rồi dính vào rắc rối tình cảm với bồ cũ của bạn thân. Thu nhập của Cloud như một trò đùa khi mà ước mơ vào Soldier vừa ngầu vừa lương cao lại tan biến, phải làm lính trơn, lãnh lương bèo mà còn phải suýt chết. Sau đó bỏ quân đội về nhà, đi làm lính đánh thuê. Ai thuê gì làm đó, thu nhập bấp bênh. Tình cảnh của anh chàng này giống như một nhân viên văn phòng vừa được nhận vào làm ít lâu thì dính vào bê bối phải nghỉ việc, sau đó về nhà làm thuê làm mướn. Sát thủ Desmond Miles, 646 triệu đồng một năm. Desmond Miles là cái tên xứng đáng được nhắc thêm trong đám coolie nghèo bạc của làng game. Đó là anh ta nghèo trong vinh dự, nghèo do lựa chọn, nghèo vì đam mê. Desmond vốn thuộc dòng dõi Assassin, nhưng anh cảm thấy chán cuộc sống của một sát thủ được huấn luyện. Vì vậy, anh lén trốn khỏi trường huấn luyện bí mật, lang thang từ South Dakota đến thành phố New York và nhận làm một chân pha rượu tại đây. Đó là một cuộc sống và mơ ước mà Desmond muốn hướng đến, một cuộc sống xa rời các giá trị nhàm chán của Assassin cho dù phải đổi bằng một đồng lương khá thấp của công việc bartender. Tuy nhiên, cuộc sống nó không giống như cuộc đời, anh bị bắt cóc để nghiên cứu về gen sát thủ của mình. Cái lọ nó đụng cái chai, sự cố tiếp nối sự cố, cuối cùng anh phải hy sinh thân mình để cứu lấy nhân loại. Quan trọng nhất là phần sau khi bị bắt cóc anh hoàn toàn không nhận được lương, chỉ làm không công vì chính nghĩa cho tới chết. Thật khổ vì bản thân đã chịu chấp nhận chọn cuộc sống với mức lương thấp vì đam mê, mà cuối cùng Desmond vẫn bị dính vào rắc rối, đến mức phải bỏ mạng mà vẫn chưa hưởng trọn thứ mà mình hằng ao ước.
Chắc đó cũng là lý do các nhà tuyển dụng rất dị ứng khi ứng viên bảo mình muốn làm việc này vì đam mê. Nhớ tuyển nhầm một tên sát thủ ẩn mình thì gay lắm. Trên đây là những số phận éo le khác nhau trong làng làm công ăn lương. Một số lương cao ngất ngưỡng nhưng lại không cần hoặc không mấy hạnh phúc với nó. Số khác lãnh lương rẻ mạt phải chật vật trang trải cuộc sống. Nếu bạn biết thêm về chuyện tiền lương của các nhân vật game, hãy cùng bàn thêm ở phần bình luận bên dưới nha.